assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attainment and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thỉnh đại đức cảm sinh, vì thứ pháp thôi cơm nhớ thiết chúng sanh, tình kiến nhiều pháp lương do đạo ngã môn, như há liêu trần tư đi cố đà la, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Nan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi Sam Nhiều Sam Phu Tô Xie. Nam mô Đa Ca Tha Tô Ya Đa Ra A Ra Ha Đê Tam Nhiều Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to acknowledge. Now that I've come to receive and hold it within my sight, hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Ô thường thầm thầm vi diệu phá bá thiên vạn kiếp nạn tạo ngộ, ngã kim kiệm văn đắc thọ trì, hiện ngại như ai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shen Hoa, Venerable Bhikshunis, or Venerable Advisors, and Mitofo. Kính Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Thượng Thiên Hoa, thưa quý sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, mô Phật. We have some good music today. It's like the most in Jose Master. Remember that? Yeah. We'll liven up the lecture. Như vậy thì chắc cái giảng pháp nó vui hơn một tí. Mới tôi thấy này. Okay, last week we talked about the three wisdoms. Tuần trước mình nói tam trí. Okay. 80 trí là nó mô tả ra cái trí huệ của ba cái trí huệ quan trọng của Phật giáo. Trí huệ thứ nhất là trí huệ nhất thiết trí, là trí huệ của vị thanh văn. Mấy A La Hán, Đức Chi Phật có được cái trí huệ này. Trí huệ thứ nhì là đạo chủng trí, là trí huệ của những ngài Bồ Tát. Trí huệ thứ ba trí huệ của Phật. So we talked briefly about, we talked extensively about the three wisdoms. The first one is all wisdom, that's of the sound hearers and practical Buddhas, the arhats, basically, the Hinayana wisdom. And the wisdom of the way, which is the wisdom of the Bodhisattvas, and then finally the wisdom of the Buddhas, which is the perfection of the prior two wisdom. Cái trí huệ của Phật là cái trí huệ, đây là cái mà sự viên mãn của những trí huệ của Bồ Tát với của Thanh Văn. I need to make a change here.
Sorry about that. If I didn't do it, I would forget. So, okay. Now, even though we talked about extensively about these three wisdoms here, especially the first two wisdoms, tuần trước mình nói rất nhiều về hai cái loại trí huệ này. But I need to caution you on getting stuck on the information. Để tôi phải khuyên quý vị đừng có tưởng là biết hết nha. Because all I did is I only spent a little bit of time explaining to you about try to differentiate for you the kind of wisdom that cultivators try to reach. But it's by no means what's all they're all about. Tôi cố gắng bỏ thì giờ ra để cho quý vị thấy được, hiểu được cái trình độ của trí huệ, cái sáng suốt của cái trí, cái người sáng suốt ta ra sao. Okay. Khi người ta tu, cái sự thành công của tu hành, người ta thấy được cái sáng suốt ở trong người mình, trong trí mình, trí huệ mình được mai mở trí huệ như vậy, thì cho quý vị thấy được cái khác biệt của cái sáng suốt của cái người sáng suốt, người tu hành là sao. Nhưng đều đừng có tưởng rằng là cái đó là cái huệ nó cỡ chừng đó thôi. Tôi mới diễn đạt một phần nhỏ thôi. All I did is describe to you a very small section of, for example, the wisdom of the way. Ví dụ khi mà giảng cái về cái đạo chuẩn trí thì chỉ nói cái một phần nhỏ cái đó thôi, thành đừng tưởng biết hết. Ok, cẩn thận. Alright. Now moving on. Sutra mentions about the thus come one. Kinh Địa Tạng này nhắc về những cái 10 cái danh hiệu của Phật. Thì một cái danh hiệu là Như Lai. One of the 10 titles of the Buddha, common titles of the Buddhas. All Buddhas have 10 common titles. Cái Phật, chư Phật đều có 10 cái danh hiệu giống nhau hết. Phật nào cũng gọi như vậy hết. One of them is the thus come one. Cái thứ nhất là Như Lai. Okay. Thus come one here carries on a very special connotation. Khi mình nói Như Lai, okay, carries both the idea of thus and come. Cái danh hiệu nó có nghĩa, có cái ý nghĩa của cái danh hiệu này là nó vừa có như, có nghĩa là không có động, lai là động. So within thus there's stillness. Okay, it's a little complicated. Okay, thus meaning is rú. Okay, rú meaning that it's stillness, meaning chỉ mộ. Chỉ mộ stillness. Stillness. Yeah. Chỉ ngồi also also means stillness as well. In Mahayana, chỉ mean quietness. There's no noise. Yeah, no noise. Okay. And lai is movement. So what the connotation here is the accomplishment of this particular individual is that it has at the same time both movement and stillness. That's the meaning of thus come one. Okay, rú lại, that's what it means. Meaning both ji, and then there's the samadhi, meaning it's no movement, and then there's movement with the come. Okay. Nghe hiểu? Cái như là không có động. Như có nghĩa là cái định lực ở trong cái định, thành không có động, không gọi là như. In the Chan Dharma school, in the Chan school, when they say the word thus, denotes you're in a state of samadhi. Okay, san mô trì. Okay. Cái thiền môn á, khi dùng chữ như có nghĩa là mình ở trong cái định. Okay. Như ở trong cái định. Ngược lại, cái lai á là có cái động, lai là cái đi tới, mình từ xa tới. Okay. So the rule is the samadhi, you're in samadhi, and lai is you're coming from somewhere.
to here. Okay, so this being here is in samadhi, and within samadhi, he came to our world. That's what it means. Thành cái Như Lai có nghĩa rằng là Ngài ở trong định, nhưng đều Ngài tới cái cõi thế giới mình ở trong cái định mới gọi là Như Lai. So that's what如来 really means. He's in samadhi, and yet he manifests coming to our world. Cái nào ngoài thần thông của Phật. Phật ở trong định nhưng dùng thần thông để mà tới cái thế giới này, để mà cứu mình. So the Buddha is in samadhi, and while in samadhi, he manifests his spiritual penetrations, okay, to come to our world to rescue us. Nghe hiểu không? Bởi mình gọi là Phật. This is why he's the Buddha and we're not. Yes. We're on slide 440. Okay? Questions? So that's the first meaning of the title. Yeah. So it within this being here, both being still mean no movement, and movement is not in conflict. It can coexist at the same time. Thành trong cái cảnh giới của Phật á, thì cái đồng với tình á, nó cùng một lúc với nhau mà không có choảng nào. Thì bái là có tin gì được không? Nói cách khác, in other words, within stillness there's movement, within movement there's stillness. Nói cách khác á, trong cái tĩnh á, nó có cái động, trong cái động nó có cái tĩnh, hoàn toàn không có khác biệt nhau. It's only us who differentiate between stillness and movement. As far as the Buddha is concerned, stillness and movement is one and the same. Okay. Đối với Phật á, cái động với tịnh nó không khác gì hết. Thành ra bởi vì gọi là Như Lai, có nghĩa là sao? Là Phật tới mà không tới. Giống như tới mà thực ra không phải tới. Cái tên hay dễ sợ, cái danh hiệu cái đặc biệt dễ sợ. You see, so如来really means that he manifests coming here, but he's really just a manifestation. He's really not. As if he's coming here. Okay? Why is that? Because actually he's here already. He's not coming. He's not going. He's with us already. That's why he's not coming. He's not going. See, that's what Mahayana, that's why it takes a little bit of understand, of cultivation, of study. He's here now? He's never away from us. He's still with us. But he manifests someone called Shakyamuni Buddha or Siddhartha, Prince Siddhartha, come here. Actually, he's here already. He's never left us. So it's like the mind being everywhere, his mind is everywhere, it's just him. That's right. He is his mind, right? That's right. Well, this is the Christian concept of God. They have so when Christians think God is not what Buddhists think God is. They think God is Shakyamuni. They think God Is Shakyamuni Buddha? No, they think God is in heaven, but they also think God is everywhere. God is in everywhere. Yeah, omnipresent, that kind of thing. That's right. But unfortunately, their concept of God, the omnipresent, is only within one world. Within this world, period. This world. Right. The Buddha is everywhere. There's many worlds. Yeah, like The galaxy, outside of the galaxy this as well. galaxy, right? Yeah. Okay. Nó nói cái này bên Thiên Chúa giáo nó có cái quan niệm giống như vậy, là Chúa Trời ấy, là ở với mình, không có đi xa đâu hết. Thành ra
Okay, so what it really means that the Buddha, okay, is omnipresent. And I'm glad you brought it up. Cái này có nghĩa là gì? Phật á, đâu Phật cũng có. Nhưng điều Phật hiện ra cái thể tướng là Phật từ tới quả thế giới. Thì mình Phật đã ở đây rồi. Okay. Thành với mới gọi là Như Lai, thì ra tới mà thì ra không phải tới. You see, so what happened is the Buddha, the concept of omnipresent, the Buddha is everywhere in the Dharma realm already. Dharma realm is Phật. Okay, that's the universe. He's everywhere already. Okay, but he somehow manifests birth as Prince Siddhartha and Shakyamuni Buddha to come to our world. But actually, he's here already. That's why it's like he's coming, but he's really not coming. Hả? Cái này là ứng thân hóa thân giống nhau. Ứng thân hóa thân giống nhau. So Shakyamuni Buddha is only a transformation body of the real Buddha. Any problem with that? Có ai thắc mắc gì không? Okay. Oh. Đới bằng nghiệp. She asked, so the Buddha came here to our world from Samadhi. How did we get here to our world? We get here because of our karmic retribution. We're here to pay our debts. Tới đây mà trả nợ, trả cái nghiệp của mình. Okay. Mình tới đây để phải trả cái nợ. We come here to this world to pay our debts. That's why we're here. Yeah. That implies that there's no opportunity. No, and then we create new opportunities. Right, okay. Of course. It's always a combination. No, if it's only to pay our debts, then you have no chance to get out. Right, so that can't be true. We are here to pay our debts, but right. That's not the only reason we're here. Sure, absolutely. But one of the things that we cannot escape is that when we're here, we need to pay our debts. Okay. Don't try to get out. We can't get out of it. Right. Because that's why we came here in the first place, to pay our debts. Whether you like it or not. Okay. Thì ông nói không phải mình tới đây mình trả nghiệp không, là chuyện mình cái cuộc sống mình chỉ như vậy không. Tôi nói là không phải chỉ mình trả nghiệp không, nhưng đều mình có những làm tạo nghiệp mới nữa. Nhưng điều thiệt sự là mình tới đây, cái phần chính, lý do chính mình tới đây là mình tới đây để mình trả cái nợ của mình. Có cái thân này mình phải trả cái nợ của mình, không chạy không được hay nữa. Okay, that's part of our job is to repay our debts. Any other questions? So she asked. So I've seen people who are from birth to death. They live in luxury. They know no suffering. So what debt are they repaying? We don't know what they're paying. Just because they look like they live in luxury and have everything doesn't mean they don't have anything they're paying. Họ nói là mình đâu biết, thấy bề ngoài sung sướng sao có biết là không khổ ở trong được. Sao cô biết không khổ?
She said being born in a rich family, well-to-do family, get an education, and get married, and live happy, and have happy children, happy family. So from observation, she thinks they're happy. Sao sư cô biết? Bởi sư cô mới xuất gia. Chứ người ta biết, người thường ta sống ở bên ngoài thôi, chứ ở trong về nhà là cãi nhau chí chóe, sao mà cô biết được? Hả? See, her advantage is she only sees us maybe 2 hours a week. Chứ cô Hên này, chứ cô gặp có tụi tôi có học họ có tuần gặp có 2 tiếng đồng hồ. Phần còn lại đâu biết người ta sống ra sao đâu. Sư cô nghĩ coi những người mà giàu nhất, có nhất á, những người giàu có nhất á, trong thế gian này đâu phải có nghĩa là họ sung sướng hạnh phúc đâu. Yeah. Và thầy, người ta tới cái thế gian này là có cái cộng nghiệp nó mới tới, hoặc là khi không mà nó tới, hoặc là cái cộng nghiệp nó mới tới đây. Nếu không có cộng nghiệp thì mình đâu có tới đây đâu. Thì có chung hết, có đủ loại nghiệp để mà tới, có nhiều nhân viên khác nhau để mình tới. Thành có một cái cộng nghiệp và cái nghiệp mình có chung với nhau để mình trả chung với nhau. Cái đó là một cái phần mình. Để trả lời, she says that there's some common retribution. For example, common retribution meaning that let's say you live in a country that's at war. So the war happens the whole country population. That's called common retribution. Okay. So there's always that. Cái cộng nghiệp bây giờ mình có trong đó. Chiến tranh là cái cộng nghiệp. Yeah. Con cũng thông dặn thầy, trên đời thế gian này đó, mình cũng công nhận nhiều gia đình rất là tốt, mà cũng rất là giàu có, mà rất sao con cái rất là sung sướng. Nhiều thấy gia đình rất là khó khăn lắm, suốt đời cài cuộc cũng nên sống qua ngày không được tái giả. Thành ra con suy nghĩ cái này cũng là mấy kiếp trước cái tu hành. Tại vì những người có tu hành, có bố thí đồ, có làm từ thiện đồ, thầy có biết thì nó đỡ hơn. Còn những người không có chắc biết mình nó thua hơn là như vậy không thầy? Yeah, đúng, cái đó đúng. Cái đó là biết sống, biết cách sống. Thành ra nó có cái lời ở trong. Còn mình biết sống thì mình làm bậy tầm bạ thôi, phí thời giờ của mình thôi, phí cuộc đời mình thôi. Okay. Nhưng điều đừng có quên chuyện này, tôi nói kỹ chuyện này. So let me tell you about the well-to-do and the happiness. Okay. A few weeks ago, last month you heard about Ted Kennedy passing away. Tháng trước quý vị nghe ông đại biểu ông Ted Kennedy chết, có nghe không? Ted Kennedy là người rất giàu có, gia đình giàu có, không thể tưởng được, nhà nó sành trăm đứa con, mà người nào cũng giàu, không thể tưởng được, giàu không cách nào mình nghĩ ra được, nó giàu đến độ như vậy. That Kennedy family is very wealthy, very powerful, right? Ted Kennedy lives in luxury and lives in whatever he wants, he gets. He has both wealth and power and influence as well. Okay. Thành ra chẳng cái gia đình ông Ted Kennedy này vừa có tiền này, vừa có phú quý này, vừa có giàu sang này, vừa được trọng này, vừa có quyền lực nữa, sung sướng như vậy. Okay. So you say doesn't matter what happens his entire life. Maybe he has suffering. But let me tell you something that he cannot avoid. Cái mà họ né không được là như vậy nè. Khi mà ông Ted Kennedy chết đó, okay. When he passed away, what did I tell you? He was in great pain when he passed away, wasn't he? He could barely walk. You know, he was suffering so much, and there's nothing the doctors can do for him. Well, all the wealth he has in the world, he cannot buy relief from the suffering. Trước khi ông chết, ông cực kỳ đau khổ. Cái bệnh rất là nặng, mà đau đớn không thể tưởng được. Không có tiền nào mua đứt nổi cái cơn đau đó. Ok, chứ cô nghĩ là sướng hả? Thoát được cái đó không? Cái đó là nghiệp phải trả. So I'm telling her, this is maybe part of retribution, and he can enjoy the blessings, but finally he had to face his skill in karma, and undergoes intense
physical pain before he passed away. That's his debt he has to repay. Cái đó là cái nợ phải trả. Không chạy đâu được hết. Giờ cuối không phải trả. Phải trả trước khi đi. Nó hành cho trước khi nó đi. Okay? Có thuốc nào mà bớt cái cơn đau được? Đau độ không còn thuốc không thể nào mà hết đau. Đau cái độ mà nếu được cách duy nhất mà hết đau mà cho uống thuốc nhiều quá là sẽ bị chết. Cái độ như vậy đó. Nghe chuyện đó chuyện thường, thông thường làm trong nhà thương là nghe chuyện đó thường. He is in so much pain that no drugs can remove the pain unless you give it a strong dosage enough to kill him. Then the pain stops. Isn't that true? Yes. Okay? That's retribution, folks. Or the killing karma. Cannot run away from it. Okay? Thì cái tưởng là sướng trước sau phải trả cái gì. Okay? Right. Any other questions? Next. Slide 441. The one worthy of offerings. Ứng cúng. Một cái danh hiệu khác của Phật là ứng cúng. Okay. Meaning that there's a yin gung. There's a worthy. Yin is worthy. Okay. Gung is offering. Ứng với cúng có nghĩa là sao? Ứng là sao? Ứng có nghĩa là Phật quyết định nhận cho mình. Okay. I know I'm a little bit off the slides, so you can read it as well as I do. And sometimes I get lazy. I don't like to read it. I just talk off the top of my head. Nhiều khi tôi sẽ soạn vậy thôi, tôi nhìn cái này, tôi ngồi tôi giảng, tôi nói, tôi mở miệng tôi nói, tôi không biết tôi giảng gì. Okay. Thành nhiều khi quý vị vừa đọc cái này vừa nghe cái miệng tôi nói, tôi nhiều khi tôi không chú ý cái bài soạn tôi lắm. Okay, so the worthy is that he decides to accept our offerings. Okay, yin meaning he chooses to accept our offering. Okay, Phật quyết định ứng cho mình. Ứng cái cúng dường của mình. He decides to accept the offering yin ni the cung gave wo. The Buddha, yes. Okay, these are the 10 titles of the Buddha. Sử hào. Phổ sử hào. Okay. Nghe hiểu không? Thấy hai cái phần khác nhau, một phần là ứng, một phần là cúng. Okay. Ứng cúng của ai? Cúng của người với trời. Okay. So who's making offering? The gods and the humans. Phật tới đây để Phật nhận cái cúng dường của người với trời. So he comes here to receive offerings from the humans and the gods. Okay. What for? Tại sao vậy? That's right. She says that you don't get it because he figures that we need those blessings. Phải cung ứng mình tu. If the Buddha does not yin gung, then we don't have enough blessings to cultivate. Bởi vì Phật mới tới ứng cho mình. And that's why he decided to come here to give us a chance to make offerings. Okay? Remember, folks, the Buddha does not need our offering. Đừng có quên rằng Phật không cần mình cúng, Phật không cần gì hết á, hoàn toàn không cần gì hết. Để Phật tới để nhận những cúng dường của mình, để giúp mình. So remember, the Buddha needs nothing from us. He needs absolutely nothing from us. Okay, but yet he decides to come here so that we have a chance to make offerings to him.
It's for our sake. It's for our benefit that he comes here to receive offerings from us. That's the concept behind this title. Cái hiểu này có ý nghĩa là như vậy. Okay? So far so good. Ai thắc mắc gì không? What happened when he's not here? Khi mà Phật không có ở đây thì làm gì? Quý vị làm gì bây giờ? When the Buddha is gone, he's not here anymore. What do you do then? You make offerings to triple jewel. Thì cúng cho Tam Bảo. Okay? Tam Bảo thì dễ. Triple jewel means you still offer the Buddha, offer the Dharma, and you offer the Sangha. Cúng cho Phật, chứng Pháp, cúng cho Tam. Okay? Now, there's a problem here. Như bắt đầu phải vào thế kẹp rồi. Okay, the problem is with the Sangha. Cái kẹp là cái kiểu tăng đó. Phật thì ứng cúng đúng rồi. Pháp ứng cúng đúng rồi. Đăng tư cách gì mà ứng cúng. Thấy cái kẹp không? You see the problem here. The Buddha is worth your offerings. The Dharma is worth your offerings. But the problem here is the Sangha. Is the Sangha worth your offering? Cái pháp nó hay dễ sợ. Thấy ly kỳ không? Phật ác dễ sợ. This is what makes Mahayana so beautiful to me. Because the Buddha came here and created something called, he came here to receive offerings, right? For us to chant offering. And then he leaves and he says, I'm leave something called triple jewel. Tới đây, cho một cơ hội cúng dường. Xong rồi, Ngài bỏ Ngài đi. Trước khi đi, nó tạo cái gì gọi là Tam Bảo vậy để cho quý vị tiếp tục cúng dường. Okay? So ai nhận cúng dường bây giờ? What happened is that you offer to his image, you cannot do anything with it. You offer the Dharma, you offer the sutras, you can't do anything with it. You offer the Sangha, the Sangha can use your offering. Right? Cái cúng dường Phật á, thì Phật đâu cần dùng đâu. Pháp đâu cần dùng nữa. Nhưng người Tăng mới cần dùng. Thì cái kẹp của mình là mình tư cách mình ứng cho mình cúng dường nhiều. So the problem we have then, what he leaves behind here, is that what makes the Sangha worthy of the offerings? Tư cách nhận nhận của cúng dường người ta. What makes us dare accept your offerings? Yeah, of course. Wait, hang on. Of course, when you offer to the Buddha is worthy, definitely worthy your offerings. But are we worthy your offerings? Okay. Phật tử nên ứng cúng. Để mình có nên ứng cúng hay không? Yes, question. Well, the Sangha represents the Buddha, and should make offerings whether they're actually worthy or not. What? The Buddhas are not worthy of offerings? The people in the Sangha that aren't worthy of taking offerings. They represent the Buddha that makes them worthy. No, the Sangha does not represent the Buddhas. What does it represent? Represent the Sangha. Sangha is different. Triple jewel means for Buddha, Dharma, and the Sangha. They're three separate things, separate entities. So you can make offerings to. Well, the Sangha is supposed to carry on somewhat for the Buddha, aren't they? Yeah. For the benefit of humanity in the Buddha's behalf. Well, that makes them worthy. And this is what makes Mahayana so fascinating, because there is tension. Cái đại thừa nó vui cho đó là thấy cái sự giằng co trong đó. The fact of the matter is that there's offering. Okay? Một bên đó, người cúng, một bên là người ứng. There are two parties here. One side gung dặn, gầy sang bảo. The other side have to gung dặn. Okay? They somehow have to meet. Okay? For it to make sense. Là hai bên nó phải thăng bằng với nhau, phải cân bằng với nhau mới có lâu dài được. Thành nó căng thẳng ở trong. Thành mình
ai tư cách gì mà dám ứng với ta. So the message of the Buddha here is that what makes us a sangha worthy of your offerings. I'm the Buddha. The Buddha is definitely worthy of your offerings, but is the sangha worthy of your offerings? Phật đó là đương nhiên là xứng đáng để cúng dường rồi. Đừng tăng á, tăng đã làm gì để xứng đáng để cúng dường? Ok, Phật ác lắm nha. Phật tạo tham bảo chứ tụi bay mà không được không xứng đáng, không được cúng dường, không được nhận cúng dường. So this is what makes the Buddha so tough. He says, I created Sanbao, okay, the triple jewel. Okay, I am one of the jewel, the Buddha jewel. I'm worthy of the offering, definitely. No one questions that. The Buddha is definitely worthy of offerings. But are you the Sangha worthy of offerings? We have to ask ourselves. Cái pháp này rồi. Okay, there's a problem here. Inherently there's a problem. Okay, folks? There's a problem. Any self-respecting Sangha would say, I'm not sure I deserve it. Cái pháp nó hay gì đó. This is what's so fascinating about this Dharma, because the Buddha says, if you are really self-respecting as a Sangha, we should say, maybe maybe you don't deserve this, I'm not worthy of this. I'm definitely not a Buddha. I'm not sure I'm worthy of your offerings. That's what any good Sangha should be telling himself, herself. Cái pháp này hay đó. Là người tăng bảo mình đừng tưởng mình ngồi cúng dường người ta. Mình tự thắc mắc, mình tự hỏi mình có làm gì để xứng đáng để nhận cái cúng dường này chưa? Phật dạy như vậy. Mà nếu như thực sự mình người đàng hoàng mà nói là mình không xứng đáng tí nào, không dám nhận cúng dường. Chứ đừng nói chuyện là lo xây chùa lớn, lo nhiều đệ tử, hay là do xe đẹp áo quần sang trọng đó. Cái đó là trật đường hết. Okay? Questions? Yeah. Bà thầy nói bây giờ cái chùa lớn như vậy đó, rồi mình biết cái chùa nào mà đúng, chùa nào là sai. So she said. So I said my comment in Vietnamese is that this is a Dharma is meant to about the Sangha jewel is that we should be looking at ourselves and ponder whether we're worthy of offerings instead of worrying about how big of a temple we should be building, or how nice of a car we should be getting, how much food we should have next week for during the week when you're not here, that kind of thing. Okay. Then she asked, so I see a lot of big temples. How do I know which one is a good one to go? Tôi đâu có biết, không hỏi thì sao tôi trả lời được. I tell her my answers. I don't know myself. How can I help you? Hỏi ác này ai dám trả lời. My second answer is that it's a trick question. I don't dare answer it. Tuần sau không có cà rèn ăn nữa nha. Tuần sau cho ăn cà rèn này. Next time with the ice cream, she doesn't get any ice cream. Thất đức. Okay, any other questions? So if there's no real Sangha know that he or she doesn't deserve then Yeah. then they don't take it.
Well, we get weak sometimes. It's a moment of weakness. Or what do they do? Or they have to do something to prove that they deserve. Câu hỏi ác ha. Mấy tụi này thiếu đức dễ sợ, thất đức. Nếu mà thực sự người tăng đạo hoàng nói là mình không xứng đáng nhận cái này thì cúng dường làm gì bây giờ? Cúng dường làm gì bây giờ? Tôi nói, tôi trả lời là thì mình mềm yếu một tí mà. Mình nghĩ hèn. What to do? Okay, it depends on who you are. Tùy cái pháp quý vị tu cái pháp gì. Depends on what dharma you practicing. If you are really a Hinayana Dharma, nếu quý vị thực sự mà tu theo pháp nguyên thủy, những cái ngài là A-la-hán, những bậc thánh nhân bên nguyên thủy, A-la-hán với là duyên giác, the Arhats, the practical Buddhas, be truthful. Okay? They would not, they prefer not to take the offerings. Họ có huệ rồi, they have the wisdom, they have the accomplishment. Họ có huệ, họ có cái thành công họ rồi. Điều họ cái đường lối họ là họ không nhận cúng dường quý vị. Họ không thích nhận cúng dường quý vị. They prefer not to receive your offerings. It's not uncommon. For example, the famous fruit monk, như ngài Quảng Khâm á, ngài rất nổi tiếng tại lúc mà ngài lên núi ngài tu thành A-la-hán, là ngài ngoa cúng dường ngài leo lên cây, ngài hái nhung khỉ, hái cây để mà ăn chứ đỡ đâu. See, venerable Quảng ta là Quảng, Jin mu de Jin. Jin meaning admiration. Okay, Quảng Jin. When he was doing his arhatship in Taiwan, he's a Taiwanese monk, by the way, so that's why I'm talking to you Chinese people. He went to the mountain and he practiced in seclusion, and he was hungry. No one knew about him, so there's no offering. So he climbed on a tree and get some fruits to quell his hunger. Hồi trước ngài tu như vậy, okay. Thành như vậy thành A-la-hán quả. Xong ngài trở về tại Đài Loan. Xong he came back to the city to start teaching. Yeah. And you know, it's not, he's known to people knew that he's a sage in Hinayana. Đây là thánh nhân rồi, thành ta biết tới thật lại. So people see the moment people saw him, they would bow him. You know what he did? Biết ngài làm gì không? Né. Okay. Turn his body, would not accept the bow, or turn around, bow back, bow back. Hoặc là né, hoặc là quay trả lại cái lại. Không nhận cái lại, không nhận. Even a bow, he will not accept even a single bow from people. That's the kind of mindset they have. Okay? Yeah. Thầy, tại sao thầy như đắc A-la-hán như vậy rồi người ta cũng tại sao mà thầy không có nhận? Tại muốn nợ. Nhận bất cứ gì là phải lấy trả cái nợ sau, phải trở lại để trả cái nợ ra cho người ta. So she says, if you're an arhat, why won't you take any offerings? The fact of the matter is, if you take anything from any offering, you have to come back and repay the offering with interest. Tại mình nợ, lấy của người ta là mình nợ người ta, và sau mình phải trở lại, mình trả lại cái nợ đó với tiền lời đó. Cái khổ vậy đó. Gấp đôi là nhẹ, gấp đôi là hên đó, gấp 10, gấp ngàn, gấp vàng, gấp trăm ngàn, gấp triệu lần, kinh hoàng như vậy. Tùy người, chả như để tiêu hóa mà ông cúng một cái là mình quậy, mình mạc rệt.
kinh hoàng như vậy, thành cái cúng dường dễ sợ, cái pháp cúng dường dễ sợ. So she says, you go back, you may have to pay twice. I said, no, twice. If you're lucky, you only have to pay twice. Maybe it's 10,000 times more, 100,000 times more, depending on who makes the offering. For example, if Venerable Shenhua makes an offering to us, you go broke. No two ways about it. Okay? Tại vì cái pháp người ta là cái không phải là giúp cái pháp họ tu, mà là để giúp cho sư cô để tạo phước báo. Pháp người ta tu, người ta mở phước huệ cho người ta thôi. Ta đâu mở phước huệ cho sư cô, đâu cần giúp sư cô. Ta tự giải thoát thôi. Còn sư cô mà khổ là không khổ là chuyện sư cô, đâu phải chuyện người ta. Mới gọi là cái huệ. Ok, để tôi dịch ra một tí, tại có nhiều vấn đề khác nhau mà sư cô nói nó nhiều quá, phải nói hỏi một cái hỏi nó giản dị thôi, hỏi là nó phức tạp quá, hỏi trả lời dài dòng, không có thì giờ trả lời. She says, so if the sages, the people have wisdom, they accomplish their cultivation and they would not receive offerings from us, how can we create blessings? The dharma they practice is to save themselves, unfold their own wisdom. They don't care about yours, about mine. So I don't need to help them. They only help take care of their own problems. Thì cúng mình làm gì? Nếu mà tôi mà ông Quảng Không tôi nói tới cúng Phật đi, cúng tôi gì phí gì giờ, phí của cúng tôi làm gì? Cúng Phật đi, lợi hơn nhiều. Thì bây giờ sư cô cần phước thì tới cúng Phật đi. Cái lý tôi được hả? Thì cô muốn gì? Sư cô muốn tạo phước phải không? Tôi chỉ cách tạo phước đó, sau lưng tôi đừng cúng, đừng có dài, cúng là lợi hơn. My answer to her is that if you really are after creating blessings for yourself, what are you doing making offerings to me? Offer to the Buddha. Right? Is it triple rule? Tăng bảo không? Đừng có đổi vấn đề thôi. Ok, sư cô đòi trồng phước hả? Okay, she's shifting her question again. She's shifting the question. Her question is that if living being needs to create blessings, if we, the Sangha, does not receive blessings, how can you create blessings? My answer is go make offering to the Buddha jewel. Don't make offering to the Sangha jewel. Nó có phước, you have more blessings. Không đòi nữa. Chứ không muốn gì? Phước thì phước đó. Tại sao bắt tôi nhận làm gì? You can't make me receive your offering just for the sake of creating, so that you have a chance to plant blessings. It's not good enough. For a reason. Chưa đủ lý do để mà tôi nhận cái cúng dường.
Nếu mà tới nói là để con thưa thầy để con cúng dường cho con cúng dường để mà con tạo phước thì cúng Phật đi, cúng Pháp đi, cúng tôi làm gì? Đúng không? Đây là người có trí huệ mà người ta trả lời như vậy á. Còn nếu mà sư cô cúng tôi này, cảm ơn sư cô, cảm ơn, còn bao nhiêu là cúng thêm. I said this comes from a personal wisdom. You go to an offering, make an offering to Arhat. He says, don't make offerings to me. Go there. Much better for you. It's different. If you make offering to me, then I'll be very happy. You know, I'll be very so grateful to you. It's different because I'm no Arhat. Okay? Cô hiểu không? Cúng với tôi cho tôi là khác, tại tôi là phàm phu, cúng tôi mừng dễ sợ. Cười tít mắt luôn, sướng dễ sợ lắm. Ok? Nhưng đều không có lợi. Sao ta cười? Không, nghĩ tự con nghĩ cúng Phật thì con hiểu cái lý thuyết đó rồi. Con nghĩ là cúng Phật đi mà làm sao linh Phật là con đến thì con ấy không làm. Cái chuyện đó, còn cúng Phật thì con Oh God, she's bad. This big shooter is bad. Cái sư cô này quỷ quái dễ sợ. She says, you know, you make offerings to the Buddha, then I stand behind the Buddha statue and pick up the red envelopes and use it. Tệ dễ sợ. Thì sao cúng tăng bây giờ? Vấn đề mà làm sao cúng tăng bây giờ? The real question is how do you make offering to the Sangha? Right? Okay? We're going to be stuck here. Mình có cái giờ để mình có thể nói chuyện này được, không sao? Không phải. We have an hour left, yes. So if you offer to the Sangha, then you say that indirectly you are helping the Sangha to propagate Buddhism. And that's will our blessing, but also the Sangha will have a means to propagate. The reason you make offering to Sangha, lý do Phật, mà lý do mà quý vị phải cúng dường tăng bảo là vì như vậy. Because the Buddha says so. Tại Phật nói, ông nói mình không cần nhận. Phật ác như vậy, bắt mình. Đứng hàng của Phật bảo, tăng bảo, Pháp bảo, đứng hàng, ba khi phải cúng, phải đứng đó mà nhận. The Buddha created the triple jewel, the Buddha's jewel, the Dharma jewel, and the Sangha jewel at the same level, so that he forces us to receive the offerings. Thấy ly kỳ dễ sợ không? Một bên á là khi mà có trí huệ ngài La Hán, có trí huệ ôi đừng có chơi với tôi. Bên kia Phật này gì ngốc vậy phải nhận, không nhận không được. Hay thấy Phật chạy đâu cũng thoát cái ổng được. This is what makes the Buddha teaching so fascinating. You cannot run away from it. Okay. So the reason that the Buddha tells you to make offering to the Sangha jewel, Phật á dạy là mình phải cúng dường cho tăng bảo, because the reason he explains is that because he relies on the Sangha to transmit the Dharma. Tại vì Phật nói, Phật chẳng cái lý do Phật nói rằng là Phật ỷ lại vào tăng bảo để mà truyền pháp. That's the structure. Cái đó là cái hệ thống của Phật tạo ra. Thiệt ra nếu mà Phật có thần thông thì đâu cần mình đâu.
The truth of the matter is that the Buddha and the Bodhisattva are so powerful, have so many spiritual powers. They don't need us stupid people to do the work. Thì ra Phật với Bồ Tát thần thông quá trời, đâu cần mình đâu. Chị cô đồng ý không? Mình gọi là bu nhì mà. So we simply parasite. Okay? But and that's the beauty of the system. Cái nó hay là đó. Tại vì chúng tôi phàm phu tăng ni, thành ra chúng tôi bu nhì mà phải nhận. Nhận cái gì? Nhận để nhờ quý vị mà lo tu. Không tu là chết. And that's the beauty of the system right there. Even though we are ordinary folks, we're mortals, okay, and we don't deserve the offering, we must receive the offering. What for? Because it forces us to cultivate. If we don't cultivate, we'll never be able to repay you back. Không tu á, chúng tôi không tu thì chúng tôi không cách nào mà trả nợ lại được quý vị hết, không cách nào mà trả nổi, đời kiếp trả nổi. Dễ sợ như vậy, Phật cái huệ Phật dễ sợ như vậy. This is what the Buddha's wisdom is so beautiful to me. Dễ sợ. Cái gì Phật nó hay dễ sợ. Để tụi tôi vào thế kẹt mà phải tu. And that's the Buddha's inconceivable wisdom. He sets the structure so that we are forced to cultivate. If we have any wisdom at all. Nếu thì chúng tôi mà có một tí trí huệ nào thì sẽ biết là phải cần tu, không tu là chết. And indirectly answers the question. Cái đó là trả lời xa xa cái câu hỏi mà áp lúc trước rồi. Cái chùa lớn mà biết chùa nào tốt. Không phải cái chùa lớn là nhỏ. Coi thì người ta tu thì không tu thôi. If you don't need to look at as the indirect question, an earlier question about how big the temple, how do I know which one is a good one? It's not about the size of the temple. You only go to any temple and see whether they're cultivating or not. If they're cultivating, then it's a good place. Chỉ cần tới thấy người ta tu hành, người ta đang tu hành thì chỗ đó tốt, nên tới. Không cần nhỏ lớn không quan trọng, giàu sang không quan trọng. Tới biết ai à? Mà chỗ người ta không tu thì tới mình cũng biết ai. Okay. All right. Any other question? Yes? Okay, next. The 10 titles. After an hour I got to 2. Phật đang nói về cái 10 cái biệt hiệu của Phật. 10 cái hiệu, danh hiệu của Phật. Mà có 10 cái tất cả mới 1 tiếng đồng hồ mới nói được có 2 cái à. I need to speed up a little bit, okay? Otherwise I never be finished with the sutra. Nếu mà cái giảng mà cứ mà thông thả như vậy, không bao giờ giảng xong cái kinh này hết. Okay, next. Slide 442. One proper and pervasive knowledge. Cái danh hiệu của Phật thứ ba là chánh biến trí. Okay. Proper is to contrast with the non-Buddhist knowledge. Cái chánh là để nói rõ cho quý vị biết là nó không ngược lại với không chánh. Không chánh là tụi ta tà đạo, không phải là Phật giáo. Okay. They don't have the proper knowledge. Họ không có cái chính thức, cái chính trí, cái hiểu biết chính đáng. Phật cũng ác lắm. Phật giáo cũng nói thẳng luôn rồi. Tụi bay là tụi bậy. Okay. So he says that the externalists basically are improper because they don't have the proper knowledge. Externalists are the non-Buddhists. All non-Buddhist religions are externalists. Okay.
And the other one, cái là cái chánh. Còn cái biến universal. Universal, cái biến để cho thấy rằng là universal because it does not discriminate. Biến có nghĩa là mình giúp hết tất cả, chứ mình không có tuyển chọn. Alright. Knowledge, cái phần thứ ba là cái trí. Cái trí là cái mà biết, cái gì cũng biết hết. Okay. Knowledge is he knows everything, including your most intimate thoughts. Ngay những cái tư tưởng thầm kín nhất của mình Phật cũng biết nữa. Okay. Không có gì mà Phật cũng biết hết. Okay. Nhưng điều Phật cũng thành biết với đó, thì biết những cái gì, bất cứ những cái gì mà trong cái pháp giới là Phật đều biết hết. Everything in this Dharma realm, he knows about it. Okay. So the Suranga Sutra says, Kinh Lăng Nghiêm nói rằng the straightness of the pine tree, the twining of the bramble, the whiteness of the egret, and blackness of crows are fully understood in their original existence. Kinh nói rằng là thông trực cức khúc học bạch ô huyền giai liệu nguyên do. Đại khái nói rằng là cái cây thông mà nó thẳng, hoặc là những cái gai cũng như có những cái gai, hoặc là cái con chim cũng như cái lông nó trắng. Okay. Hoặc là con quà tại sao lông nó đen. Phật hiểu những lý do tại sao chuyện nó xảy ra như vậy. Những cái nguyên nhân này. He understands all the reasons why those things come about. Why we are here, what makes us round, what makes us square. He knows everything. Hiểu hết những cái nguyên nhân đó mới gọi là cái vậy. So this is the special. The Buddha's wisdom is understands the causes of our existence. Cái mới gọi là cái huệ là cái chỗ Phật hiểu tại sao chuyện nó như vậy. Okay, mới gọi là cái trí huệ. Any questions? You see, when humans acquire knowledge, khi mình người thường mình đi học là mình hiểu cái hiểu biết của mình, hiểu biết mình là để biết. Our human knowledge is just to know more. Okay, increase the count of things you understand and know about. Okay, mình muốn biết nhiều thêm thôi, biết thêm thôi. Còn cái hiểu biết của Phật là hiểu biết cái nguyên do của những tất cả mọi sự hiện trên thế gian. Whereas the Buddha's knowledge is he knows the reason behind all happenings in the Dharma. That is wisdom. That is cái trí huệ Phật mới gọi là đặc biệt cho nó. Hiểu tại sao. Mình biết thôi nhưng mình hiểu tại sao. We humans, our human knowledge, we know, but we don't quite understand why it is so. The Buddha knows, he understands exactly why it is so. Phật biết, và Phật cũng biết thêm tại sao nó như vậy. Đặc biệt chỗ đó. Okay? Alright, next. 443. The one perfect in clarity and conduct. Minh hạnh túc. Minh là sáng, hành là cái hành động, túc là đầy đủ. Okay? So clarity is a clarity of mind. So it refers to understanding. Conduct refers to the cultivation. And he perfected both clarity and in his conduct. He perfected both his wisdom or understanding and his cultivation. That's why he's the Buddha. Okay, questions?
The three kinds of clarity, ba cái loại minh. Of heavenly eye, of past life, of exhaustion and outflow. You can read the Chinese, right? These are the clarities. 天眼明, su minh明, jin lou明. These are the san minh. Yeah, lou jin minh. Okay? These are the technical words for the san minh. Okay? This is what the Buddha has. Why are they important? It goes back to this. The heavenly eye. Clarity of the heavenly eye. Cái thiên nhãn minh là cái gì? Là mới nói xưa yêu the cause for something to happen. Cái thiên nhãn minh đó là hiểu được cái nguyên nhân của cái sự kiện. Tại sao ngày mai mình sẽ có tai nạn xe cộ? For example, he knows the reason why you will have an accident tomorrow. That's not funny, is it? Okay. No, it's not. No, it isn't. But he knows the reason. That's my point. And of past lives. Của cái su là túc mạng minh. Túc mạng minh gì là túc nghĩa là cái cuộc sống mình lúc trước đó. Những kiếp trước mình đã làm gì rồi, mình đã từng làm gì. So you know exactly, for example, that prior life you're probably a carp, and before that you're probably a gorilla, and then before that you're probably a goddess. Okay, chẳng hạn như biết được kiếp trước là sao? Chẳng hạn kiếp trước chắc là nghĩ sư cô chắc là con thiên nga. Xong rồi sao cười? Cổ dài trong nắng mà đẻ. Xong kiếp trước nữa là quỷ già xoan. Kiếp trước nữa làm chúa trời. Okay. Phật biết hết. Phật nhìn thấy là những cái quá khứ mình đã từng làm gì đó Phật biết hết. Hay dễ sợ. Từ đầu chúng mình biết, có gì mà không biết hết. Bên ngoài là cái kiếp trước mình ra sao, đã từng làm gì là Phật biết hết, thành dấu không được. Okay. And exhaustion and outflow. Finally, cái lậu tận minh là không còn phiền não nữa. Hoàn toàn không còn phiền não nữa. Why they important? Quan trọng ba này chỗ nào? Why are they so important? These three clarities. Why the clarities? Tại sao gọi là minh? Minh là cho mình thấy được, hiểu được cái sự thật. Clarity gives you clarity of mind. Okay, so you're not confused. So, for example, the clarity of the heavenly eye, chẳng hạn như cái tiên nhãn minh thì nó lợi chỗ nào? Tại mình thấy được là cái nguyên nhân mà. Okay. So with the clarity of heavenly eye, you see the reason for the happening, right? The things happen to you. And therefore, you will not be stuck with what? Annihilation. Nên không bị kẹt vì cái diệt. Diệt. Okay. Diệt có nghĩa là khi mình chết rồi, không có gì quan trọng, không có gì đổi nữa. Chết là hết. Okay. Cái này Phật nói là mình làm cái này hết thì có nguyên nhân sau này có sự chuyển, có sự biến chuyển sau. Những nghiệp mình tạo bây giờ đó sẽ tạo ra cái quả trong tương lai. Thành thể nó không thể nào nói rằng là khi mình chết là hết.
Okay? So the clarity of the heavenly eyes will prevent this erroneous view of annihilation. Annihilation view is that when you die, it doesn't matter anymore. Everything is gone. Okay? Buddha says, with the heavenly eye clarity, I see whatever you're doing right now, it has a consequence down the road, after your life, after you die. Thấy rõ ràng không? Mình không bị kẹt với cái gì. And then the clarity of the past lives, okay, vào cái túc mạng là cái kiếp sống trước mình biết được cái đó thì nó lợi thế nào? Không lợi bị cái thường. You're not stuck with permanence. Permanence thinkers think that if you're a human, forever you'll be a human. Cái thường có nghĩa là sao? Những người ta tin thường có nghĩa ta nói là cái lý thuyết ta nói là nếu mình là con bò thì suốt đời mình trong tương lai bao giờ mình sẽ là con bò hết, không bao giờ mình đổi được hết. Có nghĩa là nếu ngày hôm nay mình làm người á, thì kiếp trước mình đã làm người rồi. In other words, if you're human right now, that means prior lives you're humans already. Human, and the Buddha says with the clarity of past lives, says, the prior life you are pig. Okay? Thành ra tại vì cái thần thông này cho mình thấy rằng mình cứ tưởng rằng mình đi làm người gì thì nó không quan trọng, mình muốn làm gì làm, kiếp sau mình làm người gì. Phật nói này, với cái túc mạng minh này, tôi thấy rõ ràng kiếp trước á, ông là con heo mà, heo đái mà, đâu phải là người đâu. Thành cái thường, cái lý thuyết thường là sai không? Cái lý thuyết sai không? That's why the view of permanence is wrong. You not be stuck with that erroneous view. Okay? Number 3, exhaustion outflow. Cái lộ tận binh là lợi chỗ nào? Là trung đạo, nó trung dung. Nó ở giữa hai cái, không diệt mà cũng không thường. Okay? It's difficult for you to understand the third one, but that's okay. Just take it from me from now. I don't want to go into it too much because it's too deep. The outflow is that the 5 desires? Afflictions. Exhaustion of afflictions. Outflow is here. Cái phiền não. Không còn phiền não. Cái đó là cái trung đạo. Hơi rắc rối thì tôi muốn giảng cái này, giảng nhiều quá tôi mệt. I'm tired today. I don't want to go too deep into this, and because I hate the question. Tôi muốn đi sâu quá, tại tôi ngán câu hỏi cái gì hết. Okay, anything else? Ai thắc mắc gì không? Đừng thắc mắc gì hết. Tốt. Okay. Khuyến khích hỏi hoài không được. Mình biết thân biết Phật, biết. You need to be okay. Next, 444. 444. I'm making progress. 15 minutes in one. một cái mà tốn có 15 phút, hai cái tốn 15 phút lại tiến bộ hơn tí. Well gone one who understands the world. Thiện thế gian giải. Well gone one thiện thế. Meaning that has carries two meanings. Cái mà thiện thể có hai cái ý nghĩa. Cái nghĩa cái đầu tiên hết á, cái nghĩa có nghĩa là Phật có thể đi bất cứ chỗ nào Phật cũng tới được hết, không cần mua máy bay nữa. Vì bây giờ mình đi được xa tại mình không đủ tiền mua máy bay. So the first meaning is that he can go anywhere in the Dharma realm. Okay, that's the first meaning. He can go anywhere instantaneously. Okay, and in contrast, we can't go to places because we cannot afford the airfare. The Buddha doesn't have that problem. It's a nice thing to have, isn't it? Huh? And number 2 is that once you become a Buddha, you never regress. Okay. Cái phần ý nghĩa cái gì của cái thiện thể là một khi mình thành đạo, thành Phật rồi, mình không bao giờ mình tụt lùi. Okay. Next, the one who understands the world, thế gian giải.
two things. Thế gian giải có hai cái phần là giải, một phần là thế gian. The two things here, the world that must be understood. Cái biệt hiệu nó hay rồi đó. Cái biệt hiệu Phật á, cho mình thấy là có cái nó có hai phần mình thấy. Thứ nhất là mình thấy cái thế gian. Thứ nhì mình phải hiểu cái thế gian nó là sao. Phật thấy cái đó được. Alright. Phật hiểu cái thế gian này, mà mình không hiểu thế gian này. The Buddha understands the world, we don't. What does he understand? Phật hiểu được cái gì? Phật hiểu được cái sự thật của cái thế gian này. He understands the truth of this world, behind this world. That's deep, truth behind it. I can't explain. I can't translate it either. It is tả quê tung chân. That's why I just said. Chân chỉ là chân. Way is false. Chân is true. Tả meaning is tả tao là tả. Tung meaning tung vô là tung. Okay. Cái đó là đạt giả thông chân, có nghĩa là mình thông đạt được cái giả. Giả là cái bên ngoài. See, the false is the appearance. That's why it's called false. The makeup. Cái giả là gì? Giả là cái đồ mình kẻ mặt đó. Son với là phấn đó, là đồ giả. Cười. Chắc chắn sẽ có người cười. Trước khi nói ra tôi biết nên có người tủm tỉm rồi. Okay, so the false is the appearance, okay, and the truth is cái giả là cái bề ngoài, còn cái thật là gì? What's the truth? Khi mình lột hết cái giả còn gì đó, if you peel off all the false, what's left? The truth. If you peel off everything, what's left? Nothing. That's the truth. You see? She's still hiding, therefore she's not willing to peel. Can I get to it? Isn't it fascinating? Mahayana. It's right there in front of your eyes. Vui ha? See, it's fun to be able to understand. Ta học tiếng Anh, như tôi giảng cho anh hay tiếng Việt. Tôi hay hiểu cho anh ráng chịu. Thành ra nếu mình thấy được cái giả, lột cái giả ra, bất cứ thấy cái giả, lột cái giả ra, tự động mình sẽ tới thấy được cái thiệt. Yeah. So the Dharma here is whatever you see is false, you peel it off. You peel it off. Then you will get to the truth. Cái pháp nó giả gì dễ sợ? Cái gì giả hả? Bóc nó ra, vứt nó ra. Thấy gì giả hả? Thấy giả không dám bốc. I asked her, you see anything false? They said, I see a lot of false. But I'm not sure that if I peel it off, what is left? No, I'm telling you, no, it's not about peeling. It's not about the false. It's about your fear, your refusal to peel it off. Không phải là cái giả, không phải là mình thấy được cái thiệt. Cái sự thật á, là mình không dám, không có bốc cái vỏ ra. Nếu mà dễ như vậy thì ai cũng thành Phật rồi. If it's that easy, we all have become Buddhas already. Isn't it cool? Huh? Who says cultivation is boring? It's so much fun.
tu vui thí mồ. Vui vậy nào? Mình biết mình phải bỏ, mình bỏ. Cười khà, ông thầy cái gì mà ông cười khà. That's a funny motivation. We know it's false, and we're supposed to feel it off, but we can't, and we won't. And that's why your teacher looks at you and says, I know where you are. That's so funny. Bởi vì người ta than phiền nói tu gì chán, tu gì buồn thí mồ, tu có ý nghĩa, tôi thấy tu vui thí mồ. That's why I find cultivation so much fun. People tell me, what you shave your head and you cultivate, what for? It's meaningless. I find so much fun doing this. I'm still at it. Thấy vui quá là mới tiếp tục, còn nếu buồn thì mình sao mà tu được. Tôi cười. Nó thiệt. Okay? Any questions? Okay, now, very important point that I hope when I explain this again, I don't have to explain the Sixth Patriarch Sutra. Cái này phần này tôi triết ra cái ngày lục tổ, kinh lục tổ để mà tôi lười lắm. Giảng kinh ấy tôi giảng mà cứ chậm như vậy chắc không bao giờ tôi giảng xong cái kinh nào hết. Thành ra tôi trích mấy kinh ra để giảng để mà những cái triết lý quan trọng, những cái kinh để mà thì nhiều khi lười quá không cần giảng mấy kinh, giảng rồi. I'm lazy and I'm more slow explaining this, so maybe that's why I use Sixth Patriarch Sutra here to explain some of the important principles there, so that I don't have to explain that sutra. The Sixth Patriarch says that the Buddha Dharma is in the world. Enlightenment is not apart from the world. To leave the world and seek enlightenment is like searching for a rabbit without horns. Can you read the Chinese here? 佛在世间，不离世见觉。离世米菩提，假如九住脚。Can you read that? Okay. Phật nói rằng Phật pháp ở thế gian này cái giác ngộ nó ở tại thế gian này luôn nè, không cần đi đâu hết. Nếu như mình rời cái thế gian này để mà tìm cái giác ngộ thì cũng giống như đi tìm con thỏ mà có rừng, có sừng vậy. Có rừng hay là sừng. Okay, it's right there. That's cultivation. Vì tôi mê lục tổ, tôi mê kinh lục tổ. Lúc mà người ta thích kinh, tôi thích kinh lục tổ lắm. When I first started, I used to really like the Sixth Patriarch Sutra. Mới bắt đầu tu thích kinh gì dễ sợ, nói nó thấm thía dễ sợ luôn. It's so profound, kinh nó hay dễ sợ. Enlightenment is right here. Cái trình độ ngài lục tổ hay rồi. Ngay trong cái thế gian này ngài thấy được cái giác ngộ. He sees enlightenment right here in our world. Right here, everywhere in the world. Cái giác ngộ có thể tìm thấy được ở khắp thế gian, không cần phải chạy đi đâu. You see text, that's why I say the more you cultivate, the closer you get to the world, to life. That's how profound that is. It's not apart from life. Cultivation is not separate from living. Cái tu hành đó, nó không có lìa cái cuộc sống nha quý vị. Quý vị hiện bây giờ trình độ chưa tới đó, thành chưa thấy được cái tu, cái sống đó, nó không khác thế nào. Quý vị hiện bây giờ quý vị ngồi với nó tôi là sung sướng, ta đang ăn uống ngon lành, tới chùa vẫn bụng như phải ăn chay, không được ăn hành, ăn tỏi. See, you guys are you keep them separate because you normal daily life, you live your daily life and you eat whatever you like. You go to the temple, you can't eat meat anymore. Can't eat
garlic. Okay, so so you see, cultivation is a chore. Thành ra tới chùa thấy một nhân tu hành sao một nhân nó gò bó quá khó chịu, right? Vẫn còn thấy khác biệt. Chứ còn khi mà tu mà khi mà có một trình độ rồi không thấy khác gì hết. Ở đâu cũng tu cũng được hết. When you reach a certain level, you cultivate everywhere you go. You go buy shades, you cultivate. But we like that division. So There's no more division. That's when you wake up. But we like that division. You need the division to be safe. Yeah, you're right. Yes. Mình cần cái sự phân biệt để mình có thấy được cái an toàn trong đó. Không có phân biệt không an toàn, khó mà sống. Do đó tại mình đang kẹt. Okay. Như bên mình nói là hổ đi sơn hổ bại. Đúng, nhưng biết sư cô đâu có quyền ở mình là chết, là phạm giới. Không được. Phải có chúng. Không thể nó ở mình được. Thành ra cô bài chưa? Nhưng cô bài chưa? She says her entire life she's always with the Sangha, with a lot of people, with other level people. She never been by herself. Lúc đầu phải ở chung với người ta. At first you need to be with others of your own kind. Rồi có sức mới em ra một mình rồi. It's only after you have the skills and the ability, then you can be by yourself. That's what it is. Cái ý nghĩa là như vậy. Phải cẩn thận. Cho lúc đầu mức đầu mà giảm tắt ra là đi là khùng rồi. So there's a saying in Vietnamese, a saying that if the tiger who leaves the mountains will perish. Hổ đi sâu hổ bạc. Okay? So the tigers can only find security in the mountains. Now what it means is that what it's referring to is that the Lepom people, they need to stick together. They cannot cultivate by themselves. It's a reminder for you people, for us cultivators, that we need to stick together initially. Cái này nhắc lại mình khi mình mới bước đường vào đạo là phải tu chung với người ta, đừng tu mình không được. You need to stick together with other cultivators of your own kind, of other cultivators. If you by yourself, you will fail. But 99.99% of the time it's the truth. You by yourself, you will fail. You will fail in cultivation. Hey, what happened to our music? Ủa, muốn nhạc miếng mơ hay hả? Sợ gió. Okay. Questions, comments? Next, 445. Unsurpassed night. Vô thường sĩ.
Sư is royalty. Connotation of royalty. Cái sĩ là hoàng tộc, cao tộc. Tôi không biết nói tiếng Việt hơi dở, không phải hoàng tộc nhưng đều gọi là quý tộc. Quý tộc, privilege, class. That's knight. Knight really mean in Chinese, sư. Okay. Okay. Superior people, mấy người đặc biệt, người trình độ cao hơn. Okay. And even though those higher class people, they're unsurpassed among the unsurpassed. The unsurpassed among the privileged. Những cái người trình độ cao rồi mà còn cao hơn họ. Okay. That's what it means. So how you become a knight? Làm sao mình thành sĩ bây giờ? Sao một đại sĩ bây giờ? How you become a knight? A sư. By sao làm sĩ? How do you become a knight? Come on, it's obvious. You should know this. Tôi biết cái này, tôi hỏi cái này dễ mà. How do you become a knight? By winning battles. Mình thắng khi mình đấu. Từ xưa người ta tưởng người xong có cái dư áo nó dài, hút người ta văng coi xe cái đó kìa, coi xe không coi, có biết nó có cái giáo dài nó chạy người hai người chạy hút nhau, cái băng đó, gọi là sĩ, đời xưa sĩ, giống như hiệp sĩ đó. That's what knights do. Knights get into a battle, and they get into a duel, and they win the duel. You don't become a knight unless you win enough duels. Phải làm thượng sĩ, làm người sĩ, đại sĩ là khi nào mình thắng trận nhiều nữa thành được sĩ, còn khi chứ còn nếu mình thua sao mình thành được? Mình có lập công chứ, có một cái tài cán gì chứ, có một cái thành tựu gì chứ. You need to have some skills, some accomplishment to become a knight. Okay? They are achievers. Đây là những người có thành công, người ta biết thành công, có cái sức để mà thành công. Okay? Alright? And they're unsurpassed, vô thượng. Họ chỉ vô thượng khi nào? Họ khi nào? Họ không còn thất bại nữa đâu. Không bao giờ thua. Đấu đầu thắng này. Sĩ là đấu đầu lâu còn thua. Nghe? Vô thường không bao giờ thua nữa. So when you're a knight, you win most of your battles. Okay? When you're an unsurpassed knight, you never lose battles again. You're invincible. Phật dễ sợ như vậy đó. Phật đấu độ thắng đó, không ai chọi nổi Phật ấy. The message here is the Buddha is invincible. Phe mình okay, là không ai thắng nổi. Nghe rõ không? Quý vị đang đi theo một cái phe mà khi mà đấu người ta không bao giờ mình thua ấy. Phe mình không bao giờ thua. Đó là Phật nói như vậy. Thì như sư cô khôn, bởi vì có đấu, sư cô lúc đứng sau lưng Phật vừa lấy đồ cúng dường vừa ăn uống xong vừa thắng nữa.
So this bhikshuni here, the smart one, every time you get into a fight, she would stand behind the Buddha, collect the offerings, and then the Buddha wins all the duels. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? You have to realize that the Buddha is invincible, outside invincible. In other words, let me be plain with you. Let me be blunt with you. The demons and the ghosts and the spirits are no match for the Buddha. Nói cách khác, ma, quỷ, quái, thần, không ai mà chọi nổi cả. Thành cái gì vậy? Theo tin mấy cái tụi ma quỷ, mấy tụi ngoại đạo làm cái gì? So what are you doing believing on the external world and all the demons and all these stupid things? Okay? Yeah. Bà thầy, Đức Phật mà có cái diệu cái đại lực như vậy đó, Đức Phật tu bằng cái hạnh gì mà mới có những cái hồi nãy thầy đọc đó. So how did he get there? Làm sao được bây giờ? Cái lý do mình thua và mình còn cái chỗ yếu, chỗ hiểm, đúng không? Mình đấu võ người ta, mình đánh người ta, mình vẫn còn chỗ hiểm. Thành khi đánh trúng chỉ hiểm mình thua. In a fight, in a duel, you lose the duel because you still have weaknesses. If those weaknesses are exploited, that's how you lose. Đồng ý không? Tại sao mình có chỗ hiểm? Why do you have weaknesses? Why do you have weaknesses? Tại sao có chỗ hiểm? Hiểm từ đâu ra? Thủ thế sao mình thắng được? Chế nhỏ này chế chứ sao? Chịu tung nặng ở ngồi chế, ngồi vừa nghe giảng pháp sao gù gà xong rồi ngồi chế thêm mắm thêm giấm thêm muối thêm xì dầu. Every week she listens to Dharma and she is so creative. Every week is a new recipe. Chế quá thì chịu ngô luôn. Thông minh dễ sợ, không bao giờ ngừng chế được hết. Okay, here's what happens. You guys are so naive about fighting. Quý vị, cái pháp đấu thì còn yếu quá, mình chưa hiểu cái đấu này. Let me explain it to you a little bit. Khổ ghê, quý vị dốt quá, tôi sợ dạy nhiều quá, quý vị ra đấu người ta chết hết đấy quý vị. I fear I teach you too much. You be killing, you make a killing of yourself out there. It's not a good thing. So what's the witness? Tại sao mình có chỗ hiểm? Okay, let's use an example. Nói mình đừng nói chuyện trừu tượng, nói cho nó rõ ràng. Cái gì là cái chỗ hiểm? What is the witness? For example, it's our attachments. We can't put down our. No, I'm being more specific. It's not attachment. Be very clear. Okay, What's our weakness? Okay. Let's say that would you accept the definition of weakness as something that you don't know about? Khi vì chấp nhận cái ý tôi như vậy, chỗ hiểm là cái chỗ chỗ hiểm là cái mình không biết. Nếu mình biết nó không phải là chỗ hiểm của mình. My definition of weakness is that something I don't know about. If I know about it, I will take countermeasures. Tại một khi tôi biết nó chỗ hiểm á, tôi sẽ phòng vệ nó.
nó không còn chịu hiểm nữa, đúng không? Just like in warring, you know your flank is weak, you call in your reinforcement, it's no longer weak. It may appear weak, but it's no longer weak because you know it's weak. Therefore, it's no longer weakness. Giống mình lúc mình đấu nhau này, lúc mà chiến tranh này, cái hông bị hở, thì mình đem quân tới, mình bảo vệ cái hông mình, đâu còn lại hở nữa. Nó chỉ là chỗ hiểm của mình khi nào mình không biết nó mà là chỗ hiểm thôi. Đồng ý không? You agree with that? Is that real? Is that concrete? Đồng ý không? Nó xác thực chứ, đừng nói chuyện trên trời vậy đó. Nó chỉ nguy hiểm khi nào mình không biết thôi. It's only dangerous for us, only dangerous to us, only when we don't know about it. That's the worst kind of danger. We don't know about it. Mình chỉ sợ cái mình không thấy thôi. Chứ mình thấy rồi mình còn gì mà sợ nữa. Đâu có đáng sợ. Đúng không? Cái mà dễ sợ nhất là cái mình không thấy được. Không cách nào mình gỡ, không biết chỗ nào mình mò hết. Còn thấy được thì mình còn vớt vát được. Okay? It's because you don't know about it. There's nothing you can do about it. If you know anything about it, then you can do something about it already. It's no longer as bad. Okay? In other words, what's your weakness? Nói cách khác, cái chỗ hiểm mình là gì? Cái vô minh của mình. Mình không thấy được. Mới gọi là vô minh. Cái vô minh nếu mình thấy được đâu còn vô minh nữa. So in other words, what is your weakness? Is your ignorance. You don't know about it. That's what's so dangerous. Mới gọi là nguy hiểm. Không thấy được. Okay? The Buddhas, no more ignorance. That's why it's no more weakness. Phật á, không còn chịu hiểm tại vì không còn vô minh nữa. Bởi vậy, đánh đâu thắng đó. Người ta còn vô minh, Phật đâu còn vô minh. Phật thấy chỗ hiểm người ta đâu thấy được chỗ hiểm của Phật. So that's why the Buddha has no more ignorance. Every time he engages into a fight, he sees his opponent's weakness, but his opponents cannot see the Buddha's weakness. That's why he's unsurpassed. Bởi vậy đánh đâu thắng đó như vậy. Người ta có chịu hiểm, Phật đâu có chịu hiểm. Bởi vậy Phật mới gì đấu hết. This is why the Buddha never gets into a fight. Because he wins all the time. Đâu cần đấu, nó tự thua, nó tự đánh. Anyway, questions. Trả lời được chưa? Hơi dài dòng tí. Được, bởi vì mình thắng được người ta. Mình không còn chịu hiểm, không còn vô minh. Alright, next 446. Sắp xong rồi, mừng quá. Regulating and subduing hero, điều ngự trường phu. Okay. Theo như trạng phu, tại sao phải cần điều ngự? Why do we need to regulate and subdue? Tại mình thích làm bậy. Because we like to commit offenses. Therefore, we need to be regulated and we need to be subdued. Particular, it's our monkey mind, our conscious mind that causes the problems. Tại vì mình thích làm bậy, và lý do mình thích làm bậy tại cái trí mình. Mấy người thông minh mà, especially the smart ones, they love to create offenses. Những người thông minh nó thích làm bậy lắm. I'm not looking at anyone in particular. Tôi không có nhìn ai hết đó nha. Tôi nhìn thôi chứ không có nhìn ai hết đó. Cười. What are you laughing at? Okay. And hero. So that's it. That's regulating and subduing. And what about hero? Và cái phần phu thì trường phu là gì?
he's a great man, he's a role model. Trượng phu là cái người người noi gương cho mình. Một bên á, yeah, these titles are so clever. Mấy cái danh hiệu Phật hay dễ sợ. Một bên á, one side it says, you know, you guys are monkeys. Một bên nói là tụi bay là cái đồ khỉ. Okay? Knowing that we are monkeys doesn't help. Biết mình là khỉ chả giúp được gì hết. Khỉ là khỉ đó. Làm gì bây giờ? Tôi là khỉ. Làm gì bây giờ? We know we're monkeys. What to do about it? Only way to do something about it is monkey see, monkey do. Cách duy nhất mà giúp được con khỉ là con khỉ nó thấy gì nó bắt chước hết. Thành như nó cần trượng phu mấy con khỉ nó bắt chước được. This is why you need a hero for a monkey to imitate you. Monkeys are stupid. Only thing they know is imitation. Khỉ nó ngu. Nó chỉ bắt chước thôi, chứ không biết gì hết. Anh dạy nó một cách dạy nó bắt chước thôi. Thế Phật, cái huệ Phật dễ sợ. Thế mình ngu dễ sợ. Cái ngược lại thế mình ngu dễ sợ. Yes. I'm not sure your interpretation is implied in the text. It isn't? Oh, what the heck? Okay, let's move on. Tôi mới chơi chửi khỉ chơi vậy. I just felt like calling you monkeys for excuse me. Today I felt like calling you monkeys, that's why. Mới bụng như ngồi hứng gọi cái vị khỉ thôi chứ đâu. Ông nói là sao thầy giảng không giống như cái bài thầy soạn vậy. Tôi nói tôi không nhìn bài soạn đâu, tôi muốn chửi khỉ thôi. I thought I feel like calling people monkey, that's all. It's a spontaneous thing. Excuse my language. Question, ai thắc mắc gì không? It's probably better to stick to the text here because quý vị nên theo đọc cái này nó có giá trị, có lý nghĩa, có giáo nghĩa trong lòng tôi chỉ nói tầm bậy thôi. Okay. No, I need a little fun. It's towards the end of the Sunday afternoon. I'm winding down. I'm transitioning to my personal fun. I'm better mood. I'm not as grouchy as in the morning. That kind of thing. Okay. Any questions? I come up here. Next, 447. Teachers of gods and humans. Thiên nhân sư. I don't want to talk about this. It's boring. Cái này khen cái gì không chuyện không tốt. Okay, so he teaches humans and men. That's what he does. Dạy trời với dạy người. Okay, any questions here? Cái đặc biệt của người là người có sức tu. The special thing about humans is that they have very high cultivation potentials, much higher than the gods. Cao hơn là trời. Người rất đặc biệt. The humans, they have the potential to cultivate much higher than the gods. That's why the Buddha had to come here and teach us. This is what makes us special. This is why I don't want to dwell too much on this because it makes you more arrogant. Tôi muốn nói cái này nhiều, tại cái sợ cái việc nào mà thêm những lời nữa. Because he came to our world, he didn't come to the heavens. Quý vị nhớ Phật tới đây nghe, Phật đừng có tới trên trời đâu. Tại dạy mình dễ hơn dạy trời. Because it's easier to teach us than to teach the God. Right, huh, boy?
Hey boy, are you listening? Huh? What happened when you're whining and crying? Huh? No whining. Okay, ai thắc mắc gì không? Phật đâu cần xứng đáng đâu. Cái này người ta soạn bài, ai cũng soạn như vậy. Tôi lúc trước tôi soạn theo để tôi nhìn tôi thấy nhà đâu có gì đâu mà cái gì đâu mà xứng đáng. Phật đâu cần xứng đáng. Vấn đề mình có xứng đáng hay không xứng đáng đâu, Phật đâu cần xứng đáng. Vô lầm này. She says the comment is that he deserves to be a model for the God and the humans. That's what the text says. This is what the slide says. He deserves. Okay? And I say, no. That's what how everyone approaches. I look at it differently. It's not about he deserves. Whether we deserve to be taught or not. Whether humans and God deserve to be taught or not. It's not the Buddha deserving to be our teacher. It's upside down. Cái đó là điên đảo. Mình có xứng đáng hay không, xứng đáng được dạy hay không, chứ đâu phải nói chuyện Phật xứng đáng làm thầy mình. Xin lỗi sư cô. Ngạo vừa. Ai tại sao phải dạy? Tại sao Phật phải dạy mình? Phải nghĩ mình là không xứng đáng cúng dường, huống gì mà để xứng đáng cho Phật dạy nữa. Giỡn quá. I said, we don't even deserve to accept offerings. Why should we deserve to be taught? Okay. Any questions? Any comments? Next, Buddha 448. Phật 4. Buddha is enlightenment. Phật là giác ngộ. That's all it means. Mình gọi là Phật, mình theo Phật là mình tin vào một cái trạng thái gọi là cái giác ngộ, trạng thái giác ngộ. Okay. Không còn mê muội, không còn đen tối. The essential nature of the Buddha is enlightenment. There's no more confusion. Confusion,迷惑. Okay? Question. Next. World honored one. Thế Tôn. You hear this a lot in the sutras. Sư尊. The world, trong thế gian này, this world here, he is honored, very honored. Trong thế gian này, Phật được người tôn kính, mà không phải trong thế gian này mà cả thế gian, tất cả thế gian nào khác ngoài thế gian này, Phật đều được tôn kính. He's also honored beyond this world as well. Okay. And it says more meanings in terms of world honored one, self-mastery, blazing. Có một cái ý nghĩa khác nữa về cái Thế Tôn này là tự tại. Okay. Why tại sao tự tại? Why self-mastery? Mình càng tự tại mình càng được ta tôn trọng. Just look at it this way. The more self-mastery you have, the more you will be venerated. Tự tại, tôn trọng. Okay? Đi đôi với nhau. They come hand in hand. You get venerated because you have a lot of self-mastery, and vice versa.
Đúng không? Oh, there he goes whining again. Poor daddy. Okay, blazing cái gì là chư sân, xí thịnh. It refers to brightness, sáng chói. Cái gì sáng chói? Cái trí huệ của Phật sáng chói. The blazing here, chư sân, refers to the Buddha's wisdom, that he makes everything clear, everything bright, no more darkness, không còn gì đen tối nữa. Chứ gì Phật như vậy, rọi vào cái gì cái nó sáng, giống cái đèn pha vậy. Number 3, upright and adorned. Đoan nghiêm, toan nhẹ. Okay. Cái đó là cái tướng của Phật. Đẹp. The Buddha is extremely handsome, extremely adorable, extremely nice looking. Phật đẹp trai bây giờ. Cũng thể gọi Phật đẹp gái nữa không? Tùy quý vị thích sao. Thích đàn bà thì đẹp gái, thích đàn ông thì đẹp trai. Number 4, universally renowned, phổ văn. He's known everywhere. Everyone knows about the Buddha, including the what? Animals. They know about the Buddha. Ants know about the Buddha. Yeah. Oops. Yeah. Right. You trying my patience here. Well, Buddha's a You teacher buy of that? gods and humans. He didn't say he's a teacher of animals. Yeah, but they know about him. Doesn't mean he has to teach them. Quý vị tin là cái bên tủ súc sanh nó biết về Phật không? Tin được không? Tôi chọc ướt nhìn những đừng nhìn. Cái ông mấy người kỹ sư mà cái gì có bằng cớ người ta mới tin được. Tội nghiệp người ta. Sao tin được? Có không? Súc sanh nó biết Phật không? Biết. They know about it. Địa ngục biết Phật không? Hell, they know about us. They do. Okay? I don't want to go too much into it, and then you ask questions I can't answer. Number 5, auspicious. Thứ 5 là cát tường. Gặp Phật là hên hay sợ? Gặp Phật là chắc là mình gặp được Phật là chắc là đi mua vé xà xô ngay lập tức. Very auspicious. The moment that you meet the Buddha, I will go next to a 7-Eleven and get some lottery ticket. He is very auspicious. When you see him, good things happen. Gặp Phật là chuyện tốt xảy ra cho mình. Okay. Number 6, venerable and honorable. Tôn quý. Không có gì quý hóa hơn, không có gì mà tôn được cao hơn. Okay, nothing more venerable, nothing more honorable than the Buddha. The best there is. And that's why we cultivate. We go for the best. Bởi vì mình tu để mình đạt cái mà cao nhất và tốt nhất. Okay? Alright, questions. Hết rồi. I got my 10 titles. Okay. Giảng sao? Sư cô giảng sao bây giờ? Cái này tôi đọc cái này mà tôi không biết giảng sao hết. Sư cô giảng sao bây giờ? She asked me about, this thing here. In the heavens above and here below, I'm alone and honored. 地上地下唯我独尊. She did not understand this. Someone help me out. What does it mean? Nó nghĩa là sao? Ai cũng lười, lần này không ai nói, thích hỏi thì lúc tôi hỏi thì không trả lời. What? This is not fair. When you ask me questions, I answer. When I ask you questions, you don't answer my questions.
question? The question is, what does it mean? In heavens above and here below, I alone am honored. What does it mean? Means the Buddha way is the supreme way. It exceeds all heaven and earth. Nói là Phật là tối cao tối thượng, còn hơn là trời, hơn là người nữa. Okay. Anyone else? Có ai đồng ý không? Anyone cares to comment about it? Ai có ý kiến gì không? It sounds arrogant, doesn't it? That's why I kind of avoided explaining this, because why is it arrogant? Why does it need to remind you and me that he alone is honored? Cái lý do mà tôi né giảng cái này là tại vì mà cô bắt chẹp tôi là tại vì tôi nghe đọc cái câu thấy ủa, thiên thượng thiên hạ duy ngã độc tôn, có vẻ nó hơi ngạo một tí. Cô thấy ngạo lắm không? Cái câu này con thường nghe lúc này giả, thật ra con không có hiểu nhiều. Thì nói là cái câu này nói là trên là lúc ta chỉ có ta là trên hết từ xưa giờ với thầy của nó, ta ra có hiểu ta là cái ngã là trên. Thì tôi nói vậy nó hơi ngạo tí. Bởi tôi mới né, tôi đâu có hiểu đâu. Tôi nói Phật ngạo, tôi đâu dám nói dạng cái ngạo của Phật đâu. Tôi ngạo tôi đủ đâu cần biết cái ngạo của Phật chị. Yeah. Cái này là người ta tán thán chứ đâu phải là Phật tự nói như vậy. Không, Phật tự nói. Phật sinh ra một cái, ok? Phật sinh ra một cái là bước 7 cái bước. Thì chỉ xong chỉ thiên chỉ nói là thiên thượng thiên hạ duy ngã độc tôn. This is what happened. As soon as he's born, he takes 7 steps, and then points to the heaven, planet Earth, and, I'm alone is on. Phật mới làm, không mình không làm, Phật nào cũng làm như vậy, lạ lắm. This is so amazing about it. It's so arrogant. My first reaction when I read it, how would you touch it, Randy? I've heard that too, that other people have said that, John said that too when he read that. He thought that the Buddhism Especially the was very Catholics, self-centered. especially that the non-Buddhists. Yeah. They hear this and say, what, you guys, who are you? Yeah. Tại sao Phật làm như này? Why would he do that? Nhất là mấy người mà mấy tôn giáo khác ta nghe, ta nói người thắc mắc, ủa tại sao Phật sao còn ngạo dễ sợ vậy? Tại sao vậy? Tôi đâu có biết không? Nếu mà tôi biết thì tôi đã giảng hết rồi. If I knew, I would have explained it myself. Why do you think I sort of glossed over that and moved from honor in beyond this world, and then I jumped down to the 6 honorific titles immediately. Tôi bị để ý tôi lẹ lắm. Tôi đọc cái trên cái hàng trên xong tôi nhảy xuống hàng dưới, là tôi ở giữa tôi né. I was going, like I don't know about it. So I sort of, after I prepared the slides, I'm not sure how I can explain it. Chứ soạn cái bài xong không biết sao giảng cái phần này, thành mình làm lỡ soạn rồi, tại vì sách nào cũng biên như vậy, nên mình cũng biên như vậy, xong mình muốn biết giảng sao. How do you explain this? What's the subsequent paragraph? Doesn't it say something like, then all beings have the Buddha nature? No, doesn't say anything like that. No, he as soon as he's born, he took 7 steps, and that's not 3 steps. He declared, I'm alone. But I think this I'm honored. Yeah, but I think this inference is that all living beings can become Buddha. So therefore, I am not like God, and you guys are my subject. This is like, I am this way, and you can be this way too. No, wrong. Anyone? Yeah. Is who one me the Buddha? I'm the Buddha. I'm alone in honor. There's no one higher than me. Accept that there's no one higher than me.
Listen, this guy is barely 1 year old, and he says, no one higher than me. Think of the arrogance. But he came, didn't you tell us earlier he came into the world to help? Yeah, but listen, this is 1 year old, Roberta. But he's Can you imagine 1 year old? Look at a 2 year old. He wouldn't even think of that. It's so far in his mind. This is 1 year old. As soon as he's born, he says, I'm alone in the mountain. Cái này nó lạ lắm, tại vì cái thằng nhóc 2 tuổi đó, nó khùng với nó đâu có dám nghĩ nó là cao nhất, đúng không? Đằng này Phật mới sinh ra chưa, mua 1 tuổi một cái là nói tôi là cao nhất. Yeah. What for? to prove the point that he is the Buddha. You're close. So just get them the attention so he can teach them. Isn't the Buddha the last step before they become Buddha? Then they have to be reborn in the human realm and then make the last step through. Sakyamuni Buddha became Buddha a long time ago. I thought there was a step like where Maitreya is now. You have to be born in the Tushita and be reborn as a human. And then at that point, after being reborn as a human one last time, you become Buddha. You're mixing it with arhats. Buddha has nothing to do with it. So what do you think, Joseph? Why so? Please help me out. Hey, Joseph. Help the master out. Help your favorite master. Who is your favorite master, little boy? Bất ngờ. Shy boy. Yeah. Yes. What do you think? No clues. Cái này mà dám thầy có ai mà dám giảng nên tôi cũng phục. Anyone here comment on this? I tip my hat to that person. It's a dangerous thing. It's a problem for the non-Buddhist people to look at us and say, you guys are so crazy, are so arrogant. Okay? Mấy tôn giáo khác nhìn mình nói Phật cao quá, và dạy cái vô ngã. How can you teach about no self when you're so arrogant yourself? When your Buddha is so arrogant? Mình kẹt. mình vào thế kẹt ngay lập tức. Mình phải né. Để mấy thầy khác giảng. Maybe it's a teaching for arrogant people. So if you're really arrogant, then you can get to the supreme arrogance and become Buddha. Randy. Randy, I love it. You always got it. You're really going out on a limb here. Okay, what it really means? Nói cái gì này cái này, nói cái ý nghĩa thực sự cái này là nghĩa như vậy. Okay, what he really means is that I am the authority. I know. Ý Phật nói rằng là trong cõi trời cái cõi người đó, tôi là người duy nhất mà hiểu được. The reason he's honored is because you can, among all the gods and the humans, you can trust me as to know the better. That's what he means. Phật nói là khi mà vào cái cõi người, cái trời với người này, thì quý vị có thể tin cái sự hiểu biết của tôi, tại tôi biết hơn người, tôi biết hơn là trời. Chỉ Phật chỉ nói chuyện này. Chứ đâu Phật đâu có nói ngạo. Ngay 1 tuổi mà tôi đã biết rõ hơn người, tôi biết rõ hơn tụi trời rồi. Đó ý Phật này. What he means that at the age of 1, he knows a lot more than the gods. He knows a lot more than humans already. And you can trust him. You buy that? Nghe nói được không? Yeah. And that's why he's honored. You're honored because he's honored because of his wisdom, his knowledge. Lý do mà gọi là độc tôn là tại vì tôi biết người duy nhất mà biết nhiều hơn họ, thành họ phải tôn trọng tôi.
honored because of your knowledge and your wisdom. And that's what counts in Mahayana. Cái đó là cái quan trọng trong cái đại thừa này, cái trí huệ. Người có trí huệ là người được tôn trọng. The honored ones in Mahayana are the one with wisdom and knowledge. Okay, I stop here today. Sunday afternoon. Okay. Why no questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. You need to get back to Bob, honey. No, you know, Master, though, if somebody could speak that at 1 year old, you have to, it's not questionable. It's not questionable? Well, I mean, to be able to say that, you have to be a world honored one to be saying that at 1 year old. Yeah. And you know, the funny thing is that when he said that, no one challenged him. Cái là 1 tuổi Phật nói như vậy, tuyên bố như vậy thì không ai dám cật vấn Phật ấy. Master, if you were there, you would have challenged it, but I would not say I believe every bit of it. Okay. Any other questions, comments? Có ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Okay, let's wrap it up and go home. Không dừng ở đây. Okay, time to go home, Joseph. Time to go home with Auntie. Go home and Auntie cook you some good dinner. Okay, let's wrap it up and then we go home. Okay. Like to stand up? Okay. Stand up. May these merits and virtues adorn the Buddha's sphere and repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Lordly mind. And when this retribution body is done, the old wonderland of utmost bliss. Thanks for coming. You have a wonderful week. Cảm ơn quý vị tới nghe kinh. Oh, it's okay. All right. Oh, I have. That's okay. I got an extra package.